Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 176, ngay khi Diệp Phàm tiêu diệt toàn bộ Vương gia, hắn cùng Yến Nhất Tịch và Lệ Thiên cũng lập tức lên đường đi tìm bạn bè. Thế nhưng, trong khi Diệp Phàm đã rời đi, Cơ Tử Nguyệt lại nghe được thông tin Diệp Phàm đã trở về và đang ở Man tộc. Vì vậy, mặc kệ cái lạnh thấu xương của vùng cực Bắc, Cơ Tử Nguyệt đã đến chỗ Man tộc để tìm gặp Diệp Phàm. Đáng tiếc, Cơ Tử Nguyệt ngàn dặm xa xôi đến Man tộc nhưng lại không tìm thấy Diệp Phàm, nơi này đã trở thành một mảnh vườn không nhà trống, ngay cả bóng người cũng không thấy. Đến bây giờ, nàng mới biết đại quân Man tộc cũng chưa trở về, Diệp Phàm vẫn chưa quay lại. Lúc này, nàng tự an ủi mình, nghĩ rằng Diệp Phàm rất có thể đang trên đường quay lại, thế là Cơ Tử Nguyệt quyết định ở lại chờ đợi để tránh hai người lại bỏ lỡ nhau lần nữa. Tuy không gặp được Diệp Phàm, nhưng Cơ Tử Nguyệt lại gặp được đồ đệ của hắn, chính là Diệp Đồng. Diệp Đồng là người được Diệp Phàm cất công đưa về từ tinh vực Tử Vi, lại còn là hậu duệ duy nhất của Thái Dương, Thánh Hoàng, mang trong mình phương pháp tu luyện Thái Dương Thành Kinh. Diệp Đồng cũng rất ngoan ngoãn và lanh lợi, biết Cơ Tử Nguyệt là người mà sư phụ tâm tâm niệm niệm, liền hiểu ngay đây chính là sư mẫu trong tương lai của mình. Cậu bé trực tiếp bái kiến sư mẫu, ở lại cùng Cơ Tử Nguyệt trò chuyện và chăm sóc sư mẫu tương lai chờ Diệp Phàm trở về. Cứ như vậy, cả hai cùng nhau ở trong một căn lều nhỏ trong giá rét, chờ đợi Diệp Phàm ca khúc khải hoàn. Điều mà Cơ Tử Nguyệt và Diệp Đồng không biết là lúc này Diệp Phàm không hề đi cùng đại quân Man tộc mà đã tách đoàn, bật chế độ đi săn lẻ. Bởi vì khi Vương gia bị tiêu diệt, vẫn còn không ít kẻ nhân cơ hội trốn thoát. Diệp Phàm hiểu rất rõ đạo lý, nhổ cỏ phải nhổ tận gốc, nếu không để Vương gia ngóc đầu quay lại, rất có thể sẽ mang đến đả kích khổng lồ cho bằng hữu của hắn. Vì vậy, Diệp Phàm hoàn toàn không muốn buông tha cho tàn dư Vương gia, hắn bắt đầu đi khắp nơi truy sát, muốn lấy mạng toàn bộ, thậm chí muốn tìm bằng được Vương Đẳng để diệt trừ hậu họa. Chỉ là trong quá trình truy sát, Diệp Phàm tình cờ nghe thấy một tiếng chuông rền vang, phá vỡ sự tĩnh lặng của đêm đen, truyền xa 10 vạn dặm. Diệp Phàm lập tức bôn 300 dặm tiến về phía trước. Giữa nơi hoang vu mênh mông cỏ dại, một ngôi miếu cổ nguy nga, trang nghiêm bất ngờ hiện ra. Khi đẩy cánh cửa miếu bước vào, Diệp Phàm như hóa đá. Trước mặt hắn, bên ngọn đền cây cổ là An Diệu Y, tuyệt đại danh nhân thuở nào đang ngồi tụng kinh niệm Phật. Thế nhưng, trái với sự kích động của Diệp Phàm khi gọi tên nàng, An Diệu Y mỉm cười gọi hắn là khách quý Vương gia. Đến khi Diệp Phàm hỏi nàng, An Diệu Y chỉ lạnh lùng tuyên bố nàng không hề quen biết hắn và người mà hắn từng biết sớm đã không còn. Diệp Phàm cố gắng bước tới, nhưng một tiếng chuông miếu vang lên, mang theo âm ba chấn động cả thảo nguyên. Sau lưng An Diệu Y dâng lên một vòng Phật quang sáng chói và thánh khiết, nó liền bay ra ngăn cản bước chân Diệp Phàm. Mặc cho Diệp Phàm nhắc lại những ân tình năm xưa, An Diệu Y vẫn dịu dàng nhưng dứt khoát khẳng định, bước chân đã đặt xuống sẽ không còn đường về. Nàng cho biết, nàng ở đây chỉ để hoàn thành tâm nguyện gặp mặt một lần cuối cùng của nàng ấy, tức là con người cũ của mình. Không chấp nhận sự thật, Diệp Phàm kiên định tuyên bố, thế gian chỉ có một Diệu Y, vì để nàng trở về, rất xin lỗi, ta phải đắc tội. Hắn tung đòn tấn công về phía trước, Phật quang lóe lên, An Diệu Y giơ gót ngọc lùi lại như một nữ Bồ Tát tọa đài sen chặn đứng đòn đánh. Cả hai lập tức lao vào một cuộc ác chiến kinh thiên động địa. Từ trong cổ miếu, họ đánh văng ra thảo nguyên rồi tiến thẳng tới một hồ nước lớn. Đạo pháp, bí thuật và ánh sáng hoàng kim liên tục va chạm. Dù Lệ Thiên đề nghị dùng thánh binh trấn áp, Yến Nhất Tịch lập tức gạt đi, vì nhận ra Diệp Phàm không nỡ ra tay sát thủ. Cuộc chiến giằng co suốt 3 canh giờ, An Diệu Y bộc lộ thực lực vô cùng đáng sợ, khiến Diệp Phàm liên tục kinh ngạc. Cuối cùng, Diệp Phàm buộc phải tung ra lục đạo luân hồi quyền và đấu chiến thánh pháp, dùng thánh vực hoàng kim áp chế và giam cầm được thân thể gia nhân. Cuộc chiến thể xác vừa tàn, trận chiến thần thức lập tức bắt đầu. Diệp Phàm tung thần thức cường đại tấn công thẳng vào thiên tai của An Diệu Y. Bằng một sự áp đảo tuyệt đối nhưng không gây tổn thương, nguyên thần của Diệp Phàm giáng xuống từ trên trời, khống chế hoàn toàn thần niệm của nàng. Đến khi thần niệm bị phá tan, một tiếng cười êm ái quen thuộc vang lên. An Diệu Y gọi Diệp Phàm là tiểu nam nhân và thừa nhận chấp niệm của bản thân quá sâu nên phải thỏa hiệp. Thì ra, An Diệu Y đang bước vào ngưỡng cửa sinh tử mang tên Tiên Tam Trảm Đạo. Vì Diệp Phàm từng quay lưng đi không một lần ngoảnh lại, nàng đã chọn chém đứt đi sinh mệnh cũ, chém đi phần ký ức và tình cảm về hắn để tìm ra đại đạo. Thất bại sẽ tan thành mây khói, thành công sẽ tái sinh, vứt bỏ quá khứ. Nghe lời quyết tuyệt của gia nhân, Diệp Phàm vẫn giữ lời hứa sẽ trở thành người hộ đạo, đảm bảo nàng vượt qua cửa ải, trở thành một vị thánh nữ. Vậy thì đoạn tình cảm giữa hai người sẽ còn có gì hấp dẫn? Hãy theo dõi tập tiếp theo trên kênh YouTube Review 5 phút các bạn nhé. Tập 177 Già Thiên đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại!